20 tháng 10 tới là tròn 8 năm hai đứa quen nhau. Xin chào chú rể của em. Hôm nay thứ Bảy, ngày 7 tháng 7 năm 2018 là chúng ta chuẩn bị về chung một nhà sau ngày hôm nay nữa. Thì em đang rất là trông chờ một cuộc sống hôn nhân mới mở ra. Quen nhau từ lúc hai đứa còn đi học, rất là nhiều khó khăn, rất là nhiều gian khổ. Em đã chờ đợi anh tạo dựng sự nghiệp, đến hôm nay chúng ta có thể là tự lập, tạo lập sự nghiệp của mình, cũng như là anh đã đủ cái khả năng lo cho tương lai của hai đứa. Chính thức hai đứa mình sẽ về chung một nhà và tạo ra một cái cuộc sống mới từ đây về sau. Nhân ngày cưới của chúng em hôm nay thì em cũng xin cảm ơn rất nhiều những anh chị, các bạn, cha mẹ hai bên và đã giúp đỡ cho chúng em trong cái thời gian qua để cho hai đứa em có thể có được cái ngày vui hôm nay và đây đến cuối cuộc đời. Em cảm ơn tất cả. Ấp trong đáy lòng có trăng tiếng cười của cô có sanh được, nói chung là con của cô là cục vàng, cô sanh được ba cục vàng. Nhưng mà bây giờ 28 năm rồi, bây giờ cô mới gả được Cải Linh. Đó, rồi không có gì hơn là chúc cho con được tràn đầy hạnh phúc như ba mẹ của nó thôi. Đến bên mẹ. Tình yêu như mật ngọt trên cao, làm lòng ta luôn khát khao. Tình yêu như mộng đẹp nên thơ, làm lòng ta bye.
chẳng đổi thay, tình ta mãi không phai. Dù âu lo đời nhiều cam go, mình càng yêu nhau say đắm. Nhé anh, yêu em mãi luôn. Nhé anh, yêu em mãi luôn trong đời. Mối tình ta mãi ai ai ai. Giờ thôi nuôi nắng tới đây giờ gả thì giờ là gửi cho con với gia đình anh chị. Và anh sẽ là tia nắng ấm luôn bên em, cơn gió mãi bước chung đời trên lối về. Sánh đôi hạnh phúc nói cười, chỉ mong thế thôi. Đến tận cuối cùng, từng giây phút trôi, ánh mắt rạng ngời, cầm tay bước đi, tiếng yêu cất lời. Và anh cảm ơn cuộc đời này đã mang em về bên mình, để rồi mỗi sớm mai khi thức dậy, anh nói rằng hãy yêu anh và bên anh người nhé. Nắm tay anh thật chặt, giữ tay anh thật lâu, hứa với anh một câu sẽ đi trọn tới cuối con đường. Đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi, thì em yêu ơi xin em hãy cứ tin. Nắm tay nhau thật chặt, cùng giữ tay nhau thật lâu, thề hứa với nhau một câu sẽ đi trọn tới cuối con đường. Đến khi tim ngừng đau và đôi chân ngừng đi, thì đôi ta cũng sẽ không xa rời. Khi thời gian như đứng yên lại, quá đường dài, ôi chiếc hôn nồng, giữa hơi thở đêm.